16절 말씀에 보시면 우리 하나님 여호와여 우리가 주의 거룩한 이름을 위하여 성전을 건축하려고 죄송합니다. 네. 제가 메시지를 지난주 거를 딱 폈네요. 네. 17절에 보시면 기도하여 이르되 여호와여 원하건대 그의 눈을 열어서 보게 하옵소서 하니 여호와께서 그 청년의 눈을 여심해 그가 보니 불말과 불병거가 산에 가득하여 엘리사를 둘렀더라 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay câu 17, bây giờ Elise cầu nguyện rằng: Lạy Chúa, xin mở mắt cho người ấy để người ấy thấy được. Đức Giê-hô-va mở mắt người thanh niên và anh ta thấy ngọn núi đầy ngọn và bà lụa bảo quên Elise. 여호와께서 그 청년의 눈을 여심해 그가 보니 불말과 불병거가 산에 가득하여 엘리사를 둘렀더라. 그 제목이 아람 시대 엘리사의 응답과 보좌의 망대입니다. Đức Giê-hô-va mở mắt người thanh niên. Hôm nay chủ đề là ứng đáp của Elise và tháp canh vàng trong thời đại Aram. 지난주 암송구들은 구원은 종교 생활로 받는 것이 아니다. 사도행전 4장 12절이었습니다. Kinh Thánh tuần trước là tôn giáo thì công vụ đoán 4 câu 12. 다 같이 합독하겠습니다. 시작. 다른 이로서는 구원을 받을 수 없나니 천하 사람 중에 구원을 받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이라. 금주의 암송구들은 철학도 구원의 길이 아니다. 골로새서 2장 8절입니다. Trong tuần này là triết lý không phải cứu rỗi là Cô-lô-se đoạn 2 câu 8. 합독하겠습니다. 시작. 누가 철학과 헛된 속임수로 너희를 사로잡을까 주의하라. 이것은 사람의 전통과 세상의 초동학문을 따름이요 그리스도를 따름이 아니니라. 그리스도 외에는 다른 길이 없다. 오직 그리스도만으로 구원받을 수 있다. 하나님 주신 오직 유일성의 길이죠. Duy nhất tấm Christ là cứu rỗi được là duy nhất. 지난주 강단 말씀은 왕정시대 다윗의 응답과 300% 미래 준비란 제목으로 말씀 주셨습니다. Chủ đề tuần trước là ứng đáp của David trong thời kỳ quân chủ và chuẩn bị 300% cho tương lai. 응답받은 렘넌트 7명. Thế là bởi người cuốn lại là đã nhận ứng đáp. 237 나라가 와서 훈련받는 교회 시스템을 준비하라. Thế phải chuẩn bị một hệ thống là nhận ứng đáp từ 237 quốc gia. 5천 종족 산업화 시작하라. Thế là cho 5.000 dân tộc thì là hệ thống kinh doanh. 이런 내용으로 말씀 주셨습니다. Nội dung là như thế. 서론적으로 이스라엘 나라는 통일 왕국 시대를 거쳐 분열 왕국 시대로 갔습니다. Mở bài thì một quốc gia Israel thì chuyển đổi từ một vương quốc thống nhất sang một vương quốc bị chia cắt. 초대 왕 사울왕 그리고 2대 왕 다윗, 3대 왕 솔로몬까지만 통일 왕국이고 그 이후부터는 나라가 북쪽과 남쪽으로 분열이 되게 됩니다. Thì vua thứ nhất là Saul thì vua thứ hai là David và tiếp theo là Solomon thì như vậy có vậy là thống nhất, sau đó thì chia cắt ra là Bắc và Nam. 그래서 분열 왕국 시대의 남쪽 나라는 유다 나라라고 하고 북쪽 나라는 이스라엘 나라라고 그렇게 명칭을 했습니다. Thì phía Nam là Jude và phía Bắc là Israel. 북이스라엘의 선지자 엘리사는 보좌의 망대를 세우고 있었습니다. Elisa, nhà tiên tri của miền Bắc Israel thì đang xây dựng một tháp ngai vàng. 그렇지만 북이스라엘은 그 우리 북쪽에 있는 그보다 더 북쪽에 있는 시리아 지역에 있던 아람 나라와의 늘 전쟁과 갈등 관계에 빠져 있었습니다.
Thì ở miền Bắc Israel thì luôn luôn gặp Syria và cũng là Aram thì đang chiến tranh. 아람 나라 왕 베나닷이 이스라엘 나라를 침공할 때마다 기도의 사람 엘리사는 그것을 먼저 알았고 이스라엘 여호람 왕에게 그걸 미리 알려줬습니다. Thì nhà thiên tri Elise đang cầu nguyện là tiếp tục thì tất cả là biết rồi, cho nên là báo cáo cho vua ở đó. 그래서 아람 나라 베나다 왕은 혹시 내통하는 자가 있는가, 간첩이 있는가, 우리의 그 정보를 어떻게 먼저 아느냐 그런 생각을 했습니다. Thì vua Benada thì là tại sao biết được thì cho nên là đang suy nghĩ là chắc là có ai biết. 알고 보니 기도의 사람 엘리사가 기도 속에서 그걸 알고서 하나의 응답으로 알고서 그걸 전달해 주는 거 알고 바로 엘리사를 잡으라고 군대를 보냈습니다. Thế nên là vua ấy biết rồi là nhà tiên tri Elise là luôn luôn tiếp tục cầu nguyện, cho nên là nhìn thấy được thì muốn bắt nhà tiên tri ấy. 그런데 엘리사는 싸우지 않고도 그들을 이겼습니다. Nhưng mà nhà tiên tri Elise là không cạnh tranh nhưng mà thắng được. 엘리사가 있는 도단성에 그 아람 나라의 군대를 보냈습니다. Thì là nhà thiên tri ấy là đang ở tháp Đô Đán thì là quân đội là tổng công đó. 아침에 일어나 보니까 엘리사의 사환이 밖에 나가 보니까 아람 군대가 완전히 그 도단성을 에워쌌습니다. Thì là nhân viên của Elise là bảo là quân đội thì đối tác là đang xung quanh ở đây rất nhiều. 얼마나 두렵겠습니까? Rất là sợ. 그것 때문에 막 놀라갖고서 막 한탄을 하고 있는 그 사환에게 엘리사가 뭐라고 말했느냐? 바로 우리와 함께한 군대가 저들의 군대보다 더 많다 그랬습니다. Thì Elise bảo là quân đội của chúng ta nhiều hơn là quân đội của đối tác. 그러면서 하나님께 기도하면서 저 사환의 영적인 눈을 열어달라고 기도했습니다. Thế nên là nhà thiên tri Elise đang cầu nguyện là xin mở mắt của nhân viên ấy. 사환의 눈이 영적인 눈이 열리니까 도단성에 하늘의 불말과 불병과가 가득 아주 더 많은 군대가 동원되어 있는 것을 보게 됐습니다. Sau đó thì bạn ấy mở mắt thuộc linh, sau đó nhìn thấy được là thiền sư rất nhiều và quân đội thiền sư rất là nhiều bảo vệ ở đây. 그러면서 엘리사가 그들에게 가서 이제는 기도를 하나님이 저들의 저 적군들의 눈을 어둡게 하소서 그렇게 기도했습니다. Nhà thiền tri Elise đang cầu nguyện tiếp tục thì là mắt của đối tượng là tối thì không nhìn thấy được. 눈이 어두워지니까 이제는 어디가 어딘지 막 분간이 안 가니까 엘리사가 가갖고서 여기는 너희가 찾는 곳이 아니다. 너희가 찾는 사람이 여기 없다. 그러면서 나를 따라오라. 그래서 그들을 끌고 가서 어디로 갔느냐? 거기서부터 18km나 떨어져 있는 사마리아 성으로 데리고 갔습니다. Thì sau đó mắt của đối tác là tối cho nên là không nhìn thấy được, cho nên là Elise bảo là ở đây không có người ấy thì nhà thiên tri ấy là hướng dẫn các quân đội sau đó cho trước vua thì 18 km đó. 사마리아 성은 북쪽 이스라엘의 수도였습니다. Thành phố Samari là thủ đô của Bắc Israel. 남쪽 유다 나라의 수도는 예루살렘이죠. Thì Nam Juda thì thủ đô là Israel.
이게 사마리아 성 가운데로 딱 끌고 들어가니까 그 군대들이 다 포위가 됐죠. Thì là các quân đội là xung quanh ở đây. 그렇게 하면서 거기 데리고 가니까 여호람 왕이 이스라엘의 여호람 왕이 엘리사 보고 뭐라 하냐? 아버지라고 부릅니다. 아버지요. 저들을 당장 다 죽이리옵까 그렇게 말하죠. Vua Jehoram là đang hỏi cho nhà tiên tri Elise là bố ơi, thì tôi giết nhiều người đó không? 근데 엘리사가 죽이지 말라. 우리가 칼로 잡았어도 그럴 텐데 지금 우리가 한 게 뭐 있냐? 이들 왔는데 그래서 다 살려주고 또 밥 먹이고 다 이렇게 살려줘라 그랬습니다. Elise trả lời là đừng giết, thì chúng ta cho ăn cơm, bánh cho quân đội đó, thì cứ cứu vẫn sống được thì. 그래서 밥을 잘 먹이고 잘 대접하고서 그들을 다시 아람 나라로 보냈더니 그들이 이제는 다시 이스라엘을 쳐들어오지 못했습니다. Thì là cho bánh bà còng ngon cho các quân đội của Aram, sau đó thì họ về lại, thì nước Aram sau đó thì không bao giờ đến Israel. 기도의 사람 엘리사는 싸우지 않고도 이기는 비밀이 있었습니다. Người cầu nguyện thì Elise là có bí mật, thì không tranh chiến nhưng mà thắng được. 손자 병법에는 싸우지 않고 이기는 것이 진정한 승리라고 했습니다. Theo luật ngày xưa thì là không chiến tranh nhưng mà thắng được, đây là cũng là bí mật. 바로 엘리사는 보좌의 망대를 세우고 있었습니다. Elise đang xây dựng là ngôi nhà. 이것이 우리가 붙잡아야 될 답입니다. Đó là đáp của chúng ta. 이것으로 끝을 내는 것입니다. Đây là kết thúc. 과연 내가 세계복음 할 수 있을까? Tôi không dám phục vụ thế giới được không? 확인하고 결단해야 합니다. Chúng ta phải xác nhận và quyết tâm. 이것을 꼭 찾아내야 합니다. Chúng ta phải tìm. 어저께 장로 고시가 있었습니다. Hôm qua bài thi thì trong Lào. 우리 교회에서 3명이 고시를 봤는데 우리 명현주 권사님은 이제 중직자 대학원을 다 마쳤기 때문에 수료했기 때문에 이제는 필기 시험은 안 보고 그냥 면접만 보면 됐습니다. Hôm qua phỏng vấn tổng 3 người, nhưng mà một người là không cần bài thi, tại vì là quá pass rồi, là đại học là tin học đó. 근데 고천진 집사님하고 이웅경 집사님은 이제 시험을 봐야 됐죠. Nhưng mà còn lại 2 người là phải bài thi. 제 생각에 고천진 집사님은 공부를 열심히 해갖고 합격할 게 분명한데 우리 이웅경 집사님은 공부할 시간이 없었기 때문에 공부를 못했을 것이다 그 생각했습니다. Thì ông cô là học rất là nhiều cho nên là pass là ok, nhưng mà là ông Ly là có thiếu thời gian cho nên là không có học được. 그래서 저는 정시기도 때마다 아침 저녁으로 하늘 군대를 동원시켰습니다. Thì buổi sáng buổi tối thì luôn luôn tôi cầu nguyện thì cho thiền sư nhiều. 원래 가서 시험 보면 시험이 어려워요. Thực ra là bài thi rất là khó. 이게 뭐 성경에 관한 거는 그 성경 여러 번 봤으면 되는데 막 이 교단 법이라든지 또 여러 가지 뭐 어려운 것들이 뭐 교단 규칙도 있고 뭐 장로의 뭐 본분이라든지 뭐라든지 여러 가지가 5과목, 6과목인가 엄청 다 하려면 저도 다 못 풉니다. 굉장히 어렵습니다.
Thế mà thực chất là rất là khó. Thì nếu mà tôi có thời gian thì đọc kinh thánh là được, nhưng mà một số môn là phải biết là luật hội thánh và luật trưởng lao thì vân như vậy, là tổng 6 môn rất là khó. 저도 그 전에 이제 고시부 해갖고서 이제 고시 문제도 내고 해보면 많이 떨어지더라고요. 이렇게 떨어지면 이제는 제시를 봤어요. 이렇게. Nếu nếu mà là bài thi fail rồi thì bài thi lại. 평균 점수보다 낮아도 떨어지고 과락이 한 과목에도 과락이 있으면 떨어집니다. 그래서 채점해 갖고서 이제는 그 전체 중에서 여러 명 좀 떨어졌나 봐요. 이렇게. Nếu mà thấp hơn là tổng điểm trung bình, hay là tổng 6 môn nhưng mà mặc dù một môn là fail thì đây là kết quả là fail. 그 전에 보면 이제 떨어진 사람은 다시 이제는 제시를 보는데 회비 다시 내고 그 다음에 날짜 다시 잡아갖고서 며칠 후에 다시 와라 해갖고서 회비 많이 내야 되죠. 또 그 다음에 다시 와서 시험 봐야죠. 제시를 봐야 됐습니다. Nếu mà bài thi lại thì lần thứ hai thì phải trả phí bài thi. 어제 저녁에 와서 이제는 노회장님한테 전화해서 어떻게 됐나 물어보니까 이렇게 떨어진 사람들, 제시한 사람들 그냥 보내지 않고 그 자리에서 제시를 봤대요. 이렇게. Nếu một số người là fail rồi cho nên là bài thi một lần nữa, thì người cứ tiếp tục thì bài thi luôn. 그리고 회비가 30만 원인데 또 이렇게 뭐 제시 보면 그래도 저도 10만 원 이상 막 받는데 어제 만 원만 받고서 그냥 바로 즉시 제시해서 쉽게 이렇게 됐다고 하더라고요. 이렇게. Thì phí bài thi lần thứ hai là 100.000 won, nhưng mà hôm qua cứ là 10.000 won thôi. 그래서 하나님의 은혜구나 생각했습니다. Cho nên là tôi nghĩ là ân điển. 우리는 절대 불가능 속에 절대 가능으로 만드는 비밀이 있습니다. Là không thể được tuyệt vời, nhưng mà chúng ta có làm khả năng tuyệt vời. 엘리사는 절대 불가능의 그 현장에서 하늘의 불말과 불병거를 동원시키는 그런 기도의 비밀을 누린 것입니다. Elise thì đang ân điển là không thể tuyệt vời, nhưng mà làm được. 이것을 갖다 권세기도라고 합니다. Đó coi là cầu nguyện quyền pháp. 기도에는 두 가지 기도가 있습니다. Cầu nguyện có hai loại. 하나는 간구 기도입니다. Một cái là cầu nguyện tìm. 간구 기도는 이렇게 되게 하여 주옵소서 그렇게 기도하는 것이 간구 기도입니다. Loại thứ nhất là cứ nhu cầu thì tìm, thì như vậy thì nhu cầu như thế. 명령 기도, 즉 권세 기도는 바로 명령하는 겁니다. Loại khác cầu nguyện là cứ quyền pháp. 사단을 향해서 명령하고 천군 천사가 동원되도록 기도하는 것입니다. Là phá hủy được Satan và thiên sứ. 그래서 우리의 권능으로 하는 것이 아니라 하나님께 기도하는 거기 때문에 바로 기도라고 합니다. Không phải quyền năng của tôi thì quyền năng của Đức Chúa Trời, cho nên là đó gọi là cầu nguyện. 절대 불가능을 절대 가능으로 바꾸는 기도의 비밀을 늘 누리는 것입니다. Luôn luôn chúng ta phải tận hưởng là bí mật cầu nguyện là thân phận. 바로 싸우지 않고 이기는 이 비밀을 바로 엘리사가 누리고 있었던 것입니다. Không tranh chiến nhưng mà thắng được thì đó là bí mật, thì Elise đang tận hưởng như vậy. 세계복음화는 나의 힘으로 절대 안 됩니다. Phúc mà thế giới là không thể làm được sức của tôi. 절대 불가능을 절대 가능으로 바꾸는 보좌의 능력이 아니면 안 됩니다. Thì mà chúng ta phải làm được bằng sức thì là không thể làm được tuyệt vời. 강대국 미국, 일본, 유럽이 세계복음화를 못하고 있습니다.
Nước cứng thì Mỹ, Nhật Bản, châu Âu thì không không thể làm được. 잘 사는 나라가 왜 정신병자들이 많으냐? Tại sao các nước châu thì lại có nhiều người mắc bệnh tâm thần? 질문하고 결단해야 합니다. Chúng ta phải hỏi và quyết tâm. 우리 교회가 지역을 살릴 수 있는가? Hội thánh của chúng ta phải cứu được không? 거기에 대한 것을 확인하고 결단해야 합니다. Chúng ta phải kiểm tra và quyết định trong lòng. 렘넌트 7명은 여기에 대한 확인을 한 것입니다. Các remnant thì là quyết tâm rồi như vậy 그리고 결단한 것입니다. và cũng là quyết định. 어려운데 결단하고 확인하고 응답이 올 때 세계복음을 하는 것입니다. Mặc dù như vậy nhưng mà chúng ta quyết tâm quyết định thì là phúc âm thế giới được. 우리 렘넌트들이 공부가 어렵다고 안 할 수도 없습니다. Học tập là rất là khó nhưng mà không thể học được. 내 마음대로 되지도 않습니다. Và cũng là không thể làm được ý của tôi. 공부했는데 어느 날 영적 문제가 옵니다. Chúng ta học rất nhiều nhưng mà ngày đó thì có bệnh viện trong tâm. 부모님이 치유해 주지 못합니다. Bố mẹ không thể trở lại được. 그런 문제 오면 평생 고생하게 됩니다. Nếu mà có vấn đề thì chúng ta là rất là khó khăn lâu dài. 그래서 예수님께서는 하나님 나라에 관하여 40일 동안 말씀하신 것입니다. Cho nên là Chúa Giêsu bảo rằng là nước Đức Chúa Trời trong 40 ngày. 오직 성령이 임하면 권능이 임할 것이라고 말씀하셨습니다. Duy nhất Thánh Linh đến thì là quyền năng mới đến. 모두가 귀중한 분들이지만 어른들의 힘으로도 안 됩니다. Mỗi người, tất cả người quý nhưng mà là người lớn cũng không thể làm được. 여러분 속에 다른 망대가 들어와 있습니다. Lòng chúng ta thì có tháp canh khác. 학교에서 배운 것, Điều học trường, 집에서 본 것, điều nhìn thấy ở nhà, 친구에게서 들은 것, những điều bạn thấy từ bạn bè, 책을 읽은 것 등 그런 것들이 들어와 있습니다. các điều là tôi đọc sách đó. 불신자보다 더 모자랍니다. Đó là rất là thiếu hơn người không tin. 나는 절대 불가능하다. Tôi không thể làm được. 절대 가능을 붙잡는 것입니다. Tôi phải bắt điều làm khả năng. 바로 이것이 기도를 깨달은 것입니다. Đây là cầu nguyện chính. 기도는 보좌의 능력이 임하는 것입니다. Cầu nguyện là đến là quyền năng của Ngài Vàng. 형들은 먹는 것만 이야기했지만 그러나 요셉은 세계복음화를 이야기했습니다. Trong khi các anh thì nói về thức ăn nhưng mà Joseph nói về công quốc truyền giáo. 모세는 출애굽을 이야기했습니다. Mô-se nói về là cuộc xuất hành. 이들이 기도의 망대를 먼저 세운 것입니다. Thì các ông đã xây dựng là một tháp canh cầu nguyện. 이것이 되면 공부가 쉽습니다. Điều này giúp việc học tập. 달란트도 발견됩니다. Và cũng là tài năng cũng được phát hiện được. 기도는 보좌의 능력을 누리고 전달하는 것입니다. Cầu nguyện là tôn hưởng và truyền đạt quyền năng của Ngài Vàng. 응답 따라가면 됩니다. Chúng ta cứ đi theo ứng đáp. 이것을 알아야 참된 지도자가 된다. Biết được điều này thì bạn sẽ trở thành người lãnh đạo. 망대가 없으면 파수꾼이 필요 없습니다. Không có canh tháp thì không cần người canh gác. 여호와의 망대를 만드는 것이다. Phải xây dựng là tháp canh của Jehovah. 저는 고등학교 때 교회를 이제는 중학교 때 시내로 이제 이사 가서 교회를 갔는데 이제 예수 믿은 지 얼마 안 됐죠. 근데 고등학교 간 교회에서 저한테 주일학교 교사를 맡기더라고요. 이렇게.
Khi mà tôi là học sinh cấp 3 thì là tôi đến hội thánh, nhưng mà hội thánh cho là thầy giáo trường chủ nhật. 그 주일학교 교사들한테는 또 이렇게 한 번씩 이렇게 교대로 한 명씩 돌아가면서 이렇게 어른 예배 시간에 설교를 맡겨요. 이렇게. Lúc đó thì thầy giáo chủ nhật thì là một tháng một lần thì là sứ điệp. 저녁 예배 시간인데 이제 또 헌신 예배 하면서 하겠죠. 그래서 돌아가면서 설교하는데 제가 이제는 그 어린 고등학생이 설교를 해야 되잖아요. 이렇게. Khi mà học sinh cấp 3 thì tôi phải giảng cho mọi người là tôi thập phượng. 절대 불가능하죠. Đó là không thể làm được. 미리 뭐 이제 막 한 달 전에 아니까 순서대로 하니까 제 차례가 오는데 얼마나 기도를 많이 했는지 그 하늘에 군대가 동원돼 버렸어요. 이렇게. Từ một tháng trước thì tôi tiếp tục cầu nguyện, đó thì là các thiền sư chắc là đã đến nhiều rồi. 정말 날마다 기도하니까 얼마나 성령 충만해지겠습니까? Suốt ngày cả ngày thì tôi cầu nguyện là sung mãn Thánh Linh. 기도하면서 또 준비하니까 또 얼마나 하나님이 또 이렇게 역사하시겠습니까? Tôi chuẩn bị cầu nguyện và các sứ điệp là cũng là sung mãn. 정말 기도를 많이 하고서 성령 충만해서 이제 이게 설교 자리에 서서 설교했는데 그날 어른들이 다 은혜를 받았어요. 제가 이제 못하는 사람이 막 하다 보니까 더 은혜 받았겠지만 어쨌든 다 은혜를 받았어요. 이렇게. Lúc đó thì cầu nguyện rất nhiều và Thánh Linh sung mãn đó thì tôi bày rằng các sứ điệp ở thập phượng, kết quả là mỗi người là nhân ân điển nhiều. 그때 끝나고서 집에 가면서 내가 설교 잘했다 하면서 막 뿌듯한 감이 생기더라고요. 이렇게. Thì lúc đó thì buổi tối thì khi mà đi về thì tôi suy nghĩ trong lòng là tôi rất là giỏi. 그 속에 뭔가에 사단이 싹 들어가겠죠. 이렇게. Lúc đó thì Satan thì cứ vào trong lòng. 다음번에 순서가 또 제가 왔어요. 이렇게. Tiếp theo 에이 저번에 내가 잘했는데 다들 은혜 받았는데 하면서 기도를 안 했습니다. thì sau đó thì lần đầu tiên tôi làm giỏi rồi cho nên là không cầu nguyện nhiều. 그러면서 제 순서가 돼서 그냥 내 나름대로 준비는 했는데 기도는 많이 못했죠. 그래서 설교했는데 그때는 죽을 썼습니다. Thì lúc đó thì tôi chuẩn bị tài liệu rất là nhiều nhưng mà không cầu nguyện nhiều, nhưng mà kết quả là thất bại. 영적인 힘도 안 생기고 말도 잘 안 되고 이상하게 뭐가 막 안 맞아 들어갔습니다. Thì lúc đó thì không có sức nhiều và cũng là nói là không giỏi. 그래서 그날 저녁에 하나님께 회개를 했습니다. Sau đó thì đếm ngày đó thì tôi là quả lại. 저번에 잘했다고 자만해져서 기도도 안 하고 내가 하더니 잘 됐다 하면서 나를 비난하면서 회개하면서 하나님께 내가 이제는 앞으로는 항상 기도 먼저 해야 되겠다 그런 생각을 했습니다. Thì ngày đó thì tôi suy nghĩ là cầu nguyện trước là rất là quan trọng. 이 망대 먼저 세워라. Thì xây dựng tháp canh. 내가 뭐가 조금 잘 되는 것 같으면 금방 자만에 빠져서 망대를 자꾸 무너뜨리게 됩니다. Khi mà tôi làm giỏi một cái gì đó thì rất là tự hào nhiều. 여호와의 망대가 내게 늘 세워져야 됩니다. Cho nên là luôn luôn xây dựng là tháp canh Jehovah. 무슨 일을 하든지 늘 이 망대 축복 누려야 됩니다. Làm việc cái gì đó thì chúng ta luôn luôn xây dựng tháp canh này. 이 축복 누리기 위해서 확정할 것이 있습니다. Thì để tận hưởng chúc phúc này thì chúng ta phải quyết định. 먼저 시작을 중요하게 해야 합니다. Thứ nhất là bắt đầu là rất là quan trọng. 틀린 것을 하면 안 됩니다. Không thể làm được điều sai. 틀린 것은 틀린 길입니다. Nếu mà điều sai là đường sai. 어디든지 가면 문제가 있습니다. Chỗ nào lúc có vấn đề.
시험에 들고 자꾸 시험거리가 생깁니다. Tiêm là tròng long là cứ xuống. 어디든지 갈등도 있습니다. Tiêm chỗ nào thì là cái gì nhỉ? Mâu thuẫn. 위기도 옵니다. Nguy kịch. 이때 어떤 생각을 갖고 있는가 그것이 바로 생각하는 나. 그것이 바로 나입니다. Tiêm chúng ta gặp vấn đề này thì chúng ta suy nghĩ gì? 불신앙하는 생각을 갖는다면 나는 불신앙의 사람이고 믿음의 그런 생각을 가지면 믿음의 사람입니다. Lúc đó thì nếu mà tôi suy nghĩ là bất tin là người bất tin, nếu mà suy nghĩ là tin thì người tin. 내가 이것을 기도로 바꾸는 것입니다. Chúng ta thay đổi là cầu nguyện. 렘넌트 7명은 바로 이런 문제가 올 때 오히려 그 속에서 미션을 잡았습니다. Bởi Lemnon Thư khi mà gặp vấn đề này thì là bắt các mission. 이런 문제 왔을 때 얼마만큼 쓰임 받을 사람인지 알게 됩니다. Khi mà gặp vấn đề thì chúng ta phải biết được là cái cớ. 문제 당하는 사람 보면 그 사람이 얼마만큼 그릇인지 알게 됩니다. Khi mà gặp vấn đề thì chúng ta phải biết được là cái cớ bắt. 창세기 37장 1절에서 11절에 요셉은 문제가 왔을 때 정확한 언약을 잡았습니다. Theo sách Sang Thế Ghi thì Joseph là nắm chắc giao ước chính xác. 흑암 꺾는 세계복음화가 아니고는 참된 성공이 아니다. Tiêm là phá vỡ là bóng tối thì phục mà thế giới. 렘넌트의 그릇은 나이는 어리지만 영적으로는 대통령이 될 수 있습니다. Tiêm mặc dù người trẻ nhưng mà cái cớ bắt nhỏ nhưng mà là có thể được là tổng thống thuộc 영적 linh 서밋이 될 수 있습니다. và cũng là summit tổng thống thuộc linh. 본론입니다. Thân bài. 도대체 응답이 무엇이냐? Ứng đáp là gì? 우리가 눈에 보이는 응답 따라가지 말고 먼저 망대부터 바꾸는 것이다. Chúng ta thay đổi tháp canh. 틀린 망대를 바꾸는 것입니다. Thay đổi tháp canh sai. 본론 첫 번째입니다. Thứ nhất, 지금 이 시간에 바꾸는 것입니다. đã đến lúc phải thay đổi. 매일 아침 눈 뜨면서 기도하는 것입니다. Buổi sáng thì chúng ta luôn luôn cầu nguyện. 3집중하는 것입니다. 3 tập trung. 아침과 낮과 밤 바로 3집중하는 것입니다. Buổi sáng, buổi trưa, buổi tối. 그리고 3세팅하는 것입니다. 3 thiết lập. 플랫폼과 파스망대 안테나입니다. Platform và tháp canh và anten. 3응답 누리는 것입니다. 3 tận hưởng. 문제와 갈등, 위기 속에서 누리는 것입니다. Vấn đề nguy kích và khủng hoảng. 매시 세 가지 집중하라. Mỗi giờ thì tập trung 3 cái. 말씀 성취 기도 응답 5분 운동하는 것입니다. Tiêm thực hiện lời Chúa. 매사의 모든 일에는 말씀이 성취되도록 편집하라. Tiêm là mỗi giờ bà edit lời Chúa. 기도가 응답되도록 설계하라. Và cũng là thiết kế thì là ứng đáp cầu nguyện. 지금 현장에 꼭 필요한 것이 무엇인가 디자인하라. Bây giờ ở hiện trường này cần cái gì thì là phải thiết kế. 그 하나님께 수시로 질문하는 것입니다. Và chúng ta luôn luôn hỏi. 고등학교 때 같이 이제는 신앙생활하던 한 친구가 있었습니다. Khi mà tôi thì học sinh lớp 3, cấp 3 thì có bạn bè. 고등학교 때부터 자기는 목사가 될 것이라고 했습니다. Bạn ấy thì luôn luôn muốn làm mục sư. 그리고 실제 목사가 됐습니다. Thực tế là bây giờ mục sư rồi. 그래서 서로 이제 이렇게 서로 대화하고 포럼할 때 뭐라고 말하냐면 자기는 이름을 안신대 안메시사라고 이름 이렇게 불러달래요. 자기를 그 이름을 이제는 뭐 개명은 아니지만 이렇게 명칭으로 이렇게 자기를 메시사 안메시사 이렇게 불러달라고 해요. 이렇게
Thì bạn ấy muốn đổi tên là hô bà tên là An Mesisa. 메시사가 뭐냐 그랬더니 매 시간마다 자기는 죽을 사자 써갖고 자기는 죽어야 된다 이렇게. Thì mà mỗi giờ thì tôi phải chết. 이게 조금만 뭐 저기 하면 딴 생각이 들고 자꾸 자기 자신이 죽지 않으면 자꾸 혈기 나고 뭔가 단사함을 막 원망하고 나는 늘 매 시간 죽어야 된다 생각했답니다. Thì bình thường thì bạn ấy là rất là tập trung tôi và trung tâm tôi, cho nên là phải chết mỗi giờ. 굉장히 좋은 생각인 것 같아요. 매 시간 자기를 죽고 내 안에 그리스도가 사시도록 좋은 얘기죠. Thì là suy nghĩ là rất là tốt, thì mỗi giờ chết và mỗi giờ là sự sống đấng Christ. 근데 성이 안 씨가 좀 안 맞는 것 같아요. Nhưng mà họ là An thì không phù hợp. 몇 시간 죽으려고 해도 사실은 자기 자신이 자꾸 살아나거든요. 이렇게. Mặc dù quyết tâm như vậy nhưng mà rất là khó. 자꾸 우리는 뇌를 살려야 됩니다. Thì chúng ta là não thì phải, 영을 살려야 됩니다. và cũng cứu tinh thần 몸을 살려야 됩니다. và thể xác. 이렇게 길게 호흡하면서 계속 기도하는 것이다. Hít thở sâu thì cầu nguyện tiếp tục. 특징은 시간을 따로 낼 필요가 없이 늘 매 시간, 매 순간, 매일, 매시, 매 사건마다 매시사. 그래서 늘 바로 이 속으로 들어가는 것입니다. Thì không cần thời gian nhiều, thì là mỗi giờ và mỗi phút thì cứ chúng ta cầu nguyện tiếp. 두 번째입니다. Thứ hai, 이 응답이 언제 오느냐? khi nào ứng đáp đến, 내가 언제 바뀌느냐? tôi thay đổi khi nào? 예배 때 바뀌는 것입니다. Thờ phượng. 사도행전 1장 3절에 40일 동안 집중했습니다. Công vụ đoan 1 câu 3 tập trung trong 40 ngày. 사도행전 2장 1절 오순절 날이 이미 이름에서 10일 동안 집중했습니다. Công vụ đoan 2 câu 1 đến ngày lễ ngũ tuần. 사도행전 2장 17절에서 18절에 미래가 보이기 시작했습니다. Đoạn 2 câu 17 18 là tương lai bắt đầu hiện ra. 사도행 2장 42절에 말씀의 흐름이 보였습니다. Đoạn 2 câu 42 thì nhìn thấy dòng chảy của lời Chúa. 구원의 흐름, 기도의 흐름이 보였습니다. Tiềm dòng chảy cứu rỗi và cầu nguyện. 사도행전 2장 46절에서 47절 현장의 흐름이 보였습니다. Đoạn 2 46 47 mỗi ngày là nhìn thấy hiện trường. 날마다 성전에서 날마다 집에서 응답 보니까 바로 현장에서 증인이 되는 것입니다. Mỗi ngày tại đền thờ bà từng nhà thì các nhìn thấy ở đây làm chứng. 마지막 세 번째입니다. Cuối cùng thứ ba, 예수 그리스도께서 주신 것으로 바꿔라. hãy thay đổi theo những gì Chúa Giêsu đấng Christ cho bạn. 그것이 무엇입니까? Đó là gì? 기도로 일곱 망대, 일곱 여정, 일곱 이정표를 계속 누리는 것입니다. Thì tiếp tục tận hưởng những cốt mốc của hành trình ở bãi tháp canh của lời. 그래서 777 기도 속에 그걸 담아놨습니다. Cho nên là trong 777 우리가 이 보좌의 비밀을 계속 누릴 때 시공간 초월의 응답이 옵니다. khi mà chúng ta tận hưởng tiếp thì là sự vượt qua thời gian. 이 말을 알아들어야 237 5천 종족의 종족으로 연결이 됩니다. Hiểu được từ này thì sẽ kết nối thì 277 5.000 dân tộc. 이 응답을 아무도 못 뺏어갑니다. Không ai có thể lấy được. 바로 전무후무한 응답입니다. Đây là một phản ứng chưa từng có. 결론 맺고 말씀 마치겠습니다. Kết luận. 항상 편안하게 5가지 집중하라. Thì luôn tập trung 5 cái. 어떤 때는 40일 집중하라. Thì một ngày thì tập trung 40 ngày. 사도행 1장 3절 감람산 집중입니다. Công vụ đoan 1 câu 3 thì tập trung thì núi Ca Lam. 예배에 집중하라. Tập trung thờ phượng. 사도행전 2장입니다. Công vụ đoạn 2. 매일 집중하라. Tập trung mỗi ngày.
서밋으로 가는 것입니다. đó là đỉnh cao. 매시 집중하라. Tập trung mỗi giờ. 그런 매사가 축복이 되는 것입니다. Thì là mỗi sự kiện là chúc phúc. 집중하면 중요한 것이 따라옵니다. Khi mà tập trung vào thì là có gì đi theo quan trọng. 오직 유일성, 재창조가 나옵니다. Duy nhất và lại sáng tạo là cái này là cứ đi theo. 그래서 앞으로 이제는 여러분이 안 매시사 하지 말고 그냥 매시사 하시기 바랍니다. Thế thì chúng ta cứ làm thì Messiah là mỗi giờ thì là cầu nguyện. 복음의 응답 누리며 전도자의 축복 누리시는 저와 여러분이 되시길 그리스도로 축복합니다. Thì chúng ta luôn luôn chúc phúc thì là nhân danh Chúa Giêsu Christ. 옆 사람에게 인사하세요. 예배에 성공하신 것을 축하합니다. 인사하세요. 세상 살리는 전도의 망대를 세웁시다. 보좌의 망대를 세웁시다. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. 하나님께서 오늘도 또 말씀 주시고 한 주간도 말씀 붙잡고 보좌의 축복 누리게 하여 주옵소서. 예수님의 이름으로 기도합니다. 아멘.